Ở Sài Gòn có rất nhiều nơi bán bò lá lốp mở chài, từ khu vực trung tâm cho tới các vùng ven ngoại thành. Tuy nhiên, mỗi khi hỏi chỗ nào bán ngon hay đặc sắc nhất thì mình thường xuyên được gợi ý tới đây, khu bò lá lốp Đường Ray, nổi tiếng của Phú Nhuận. Ở đây thì có tới 2 quán lần các bạn, một quán nằm bên nhánh Nguyễn Văn Trỗi, còn một quán nằm bên nhánh Hoàng Văn Thụ. Hôm nay thì mình sẽ trải nghiệm lần lượt cả 2 quán này luôn để xem thử coi có điểm nào khác biệt không nha. Và nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Bây giờ là gần 5 giờ chiều và mình đang có mặt trên đường Nguyễn Văn Trỗi. Đi tới đoạn đường Ray, chúng ta quẹo phải rồi đi thêm 50 m nữa là mình sẽ gặp quán bò lá lốp mở chài, không có tên mà chỉ có địa chỉ tại số 80/23 đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 8, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Ấn tượng đầu tiên đập vào mắt mình trước khi bước vào là tờ giấy thông báo chỉ nhận tiền mặt các bạn. Còn bên trong, ngay chỗ lối đi là quán sẽ để một cái lò nướng có hút khói, bên cạnh là một cái xe đẩy nhỏ. Đồ chính thì họ để ở tầng trên, còn nguyên liệu thì họ để ở tầng dưới, nhìn khá gọn gàng và sạch sẽ. Và ngoài bò nướng ra thì mỗi cuối tuần quán còn có bán thêm chả đùm, một loại chả quen thuộc của miền Nam. Về không gian ăn uống, mình sẽ ngồi ăn trong một khoảng sân nhà, có gió trời nên rất thoáng. Còn menu thì quán có 5 món, đồng giá 80.000 một phần, mà còn lại sẽ là menu nước và rau câu. Do chiều nay mình đi sớm nên được phục vụ rất nhanh, chỉ chừng 5 phút thôi là các loại rau, giá, đồ chua, mắm nêm, bánh tráng, bánh phồng và bún đã được dọn lên đầy đủ. Đi cùng là 3 phần ăn mà mình gọi gồm có bò nướng lá lốp, bò nướng mỡ chài và một cục chả đùm rất to, được trang trí bên trên là một vài cọng ngò, còn bên dưới là một lá salad nhìn rất tươi mới. Bạn nào mà không ăn được mắm nêm thì mình vẫn có thể xin thêm một chén nước mắm ngọt nha. Quán này có để sẵn đồ chua luôn nên nhìn khá hấp dẫn. Còn bây giờ thì mình sẽ thử trước món bò nướng mỡ chài. Một phần như vậy là 10 viên, chia ra là khoảng 8.000 một viên. Mình thấy rất xứng đáng bởi kích cỡ to, được nướng vừa chín tới ở bên trong và cháy xém ở bên ngoài, nên khi cắn vào mình sẽ cảm nhận được ngay cái hương thơm caramel từ mỡ chài, đi cùng với cái chất ngọt ẩm và mềm mại từ thịt bò băm. Gia vị quán nêm cũng khá nhẹ nên khi chấm với chén nước mắm làm theo kiểu chua ngọt, nó không bị mặn mà ngược lại còn đậm đà hơn. Ăn một miếng là muốn gắp thêm một miếng nữa liền. Và miếng thứ hai thì mình sẽ cuốn với rau các bạn. Rau thơm ngoài việc giảm bớt đi cái độ ngậy của phần bò nướng, nó còn giúp cho món ăn này có phần trung vị và hậu vị được đa dạng hơn, đặc biệt là chuối chát với khế non. Nó trung hòa được cả vị mặn của phần mắm nêm mà vẫn giữ được cái chất mắm và mùi mắm. Mà mắm nêm ở đây họ pha cũng không mặn nha. Đối với người thích ăn đậm vị như mình thì nó sẽ hơi lạc, nhưng nếu dành cho những ai mới ăn hay người nước ngoài thì cái vị mắm nêm ở đây có thể nói là khá dễ tiếp cận. Chuyển sang bò lá lốp, mình cũng rất hài lòng với miếng lá lốp tươi, được cuốn đều tay, đầy đặn với phần nhân thịt nhiều. Kích cỡ nó hoành tráng còn hơn là ở nhà mình tự cuốn nữa các bạn. Hương vị của phần nhân thì cũng tương tự như bên mỡ chài, nhưng điểm là mình chú ý nhất vẫn là cái hương thơm đậm đắng từ lá lốp được nướng lên, tẩm vào cái vị ngọt nước bên trong phần thịt bò, tạo ra một cảm giác ăn tuyệt vời khó tả. Nó khác hoàn toàn so với cái loại nướng sẵn, chờ khách vào rồi mới đem hâm lại như ngày nay. Còn món này là chả đùm ha. Hồi xưa nó thường góp mặt trong các đám tiệc, đám giỗ nhưng giờ thì ít thấy. Chả đùm có 2 loại là chả đùm bò và chả đùm lòng gà hấp lá cách. Loại mình đang ăn là chả đùm bò với những nguyên liệu chính gồm có thịt bò, heo, nấm mèo, bún tàu, đậu Hòa Lan, đậu phộng, được kết dính bằng hột vịt hoặc là hột gà tùy vào công thức của người bán. Một số nơi còn có bỏ thêm gan heo nữa. Riêng chỗ này thì mình không nghe mùi gan và độ ngậy của gan. Nó đơn giản chỉ là thịt bằm, mỡ heo được trộn lại với nhau. Khi ăn thì mình sẽ cảm nhận được cái chất ngọt của thịt, hương thơm của tiêu, độ giòn của nấm và một chút vị béo bùi từ mỡ, đậu Hòa Lan với đậu phộng. Món này thường được ăn chung với bánh phồng nhưng mình thì mình thích ăn không với chuối chát hoặc khế chua, chấm với một chút nước mắm, mình thấy nó đậm vị hơn khá nhiều. Nói chung quán này về chất lượng nguyên liệu mình đánh giá ở mức cao nha. Nêm nếm theo kiểu an toàn, vừa phải, không bị nghiêng quá nhiều về độ mặn hay ngọt. Không gian thì thoáng mát và hình thức thì hoàn toàn tương xứng với giá tiền bỏ ra. Còn đây là quán tiếp theo, nằm bên nhánh Hoàng Văn Thụ, có tên là quán Na, nằm tại số 129/12B, đường Hoàng Văn Thụ, phường 8, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Mình tới quán Na vào một hôm khác các bạn, để cho trải nghiệm được khách quan nhất, chứ không phải là ăn no bên kia rồi mới qua đây. Thì mình thấy bên đây cũng có những món ăn tương tự, được bày trí gọn gàng, sạch sẽ, không khác gì bên kia. Giá thì cũng như nhau, đồng giá 80.000 một phần. Và khu vực ăn uống thì mình sẽ ngồi trong nhà ha, sức chứa tối đa vào khoảng 40 khách. Nếu các bạn đi vào cuối tuần thì nên tới trước 6 giờ, vì sau 6 giờ quán rất là đông. Ngồi ăn thì lâu lâu cũng có thể bắt gặp một vài chiếc xe lửa chạy ngang qua, nhìn cũng khá là thú vị. Còn món ăn thì mình vẫn gọi 3 món chủ đạo là chả đùm, bò lá lốp và bò nướng mỡ chài. Được các bạn nhân viên lên món cũng chỉ trong 5 phút. Nói chung là ở những quán dân dã như thế này, mình mà đi càng trễ, quán càng đông thì lên món càng lâu. Vì ở đây người ta nướng đợt nào là xào đợt đó, chứ không phải kiểu nướng sẵn một số lượng lớn rồi bán từ từ. Và cũng để tiết kiệm thời gian cho mọi người thì mình cũng nói luôn, chất lượng của cả 3 món ăn ở đây, từ hình thức cho tới hương vị gần như là giống nhau tới 90%.
Điểm khác biệt duy nhất mà mình cảm nhận được đó chính là độ béo, cách bày trí và hương vị của hai loại nước chấm. Về độ béo thì thực sự mà nói quán nào bán mỡ chài cũng phải béo và ngậy các bạn. Chắc chắn là phải có, nhưng độ béo ở bên quán Na mình thấy ít hơn 10%, cụ thể là tỷ lệ mỡ ở trong nhân ít hơn. Còn về cách bày trí thì salad, rau thơm họ sẽ để ở trong một cái rổ nhỏ khá gọn gàng, nên khi ăn cái xác suất mà mình làm rơi rớt rau lá ra ngoài là không có. Và nước chấm gia vị ngoài mắm nêm với nước mắm ra, quán còn có cho thêm một chén sả ngâm chua. Cái này rất đặc biệt nha, vì ngoài hương thơm của sả, khi mà mình ăn mắm nêm hay nước mắm mà nó quá mặn hay quá hăng, mình có thể cho thêm cái phần sả chua này vô, nó sẽ giảm được mùi hăng mà còn giảm được độ mặn rất hay. Mà nhắc tới độ mặn thì mắm nêm bên Na sẽ có độ mặn rõ ràng hơn, chính xác là vị mặn từ mắm và một chút hậu ngọt của thơm. Gu của mình sẽ là mắm nêm ở đây nhưng nước mắm thì lại không bằng bên kia. Nước mắm tại quán Na họ pha quá lạc, dù là chấm hay là chan lên chả đùm cũng không xì nhê các bạn. Và sau 2 ngày liên tiếp được trải nghiệm cả hai quán ăn khác nhau, mình thấy họ đều sở hữu một lượng khách riêng biệt, rất đông và rất xuất sắc nếu xét về chất lượng món ăn như bò lá lốp và bò nướng mỡ chài. Còn lại thì mỗi quán sẽ có những lợi thế riêng mà quán kia không có, như không gian, nước chấm và cách bày trí. Cái này thì mình không thể nói là quán nào ngon hơn được, mà còn tùy vào gu ăn uống và trải nghiệm của mọi người. Cuối ngày trên đường về nhà thì mình có vô tình phát hiện ra một xe trà chanh giã Tây nằm đối diện công viên Tao Đàn trên đường Cách mạng tháng 8. Dành cho những ai chưa biết thì trà chanh giã Tây là một thức uống rất hot trong khoảng 1-2 tuần trở lại đây. Nó bắt nguồn từ Trung Quốc và thu hút sự chú ý của mọi người bằng hương thơm của một loại chanh Quảng Đông, hay còn được gọi là chanh nước hoa. Mình order thử một ly cơ bản có giá 39.000, được pha với lục trà. Ở đây chỉ có hai loại là lục trà với trà ô long, nhưng mình nghe nói cái loại đúng phải là trà xanh Ngọc Lan các bạn. Tuy nhiên ở đây thì mình thấy không có. Còn mấy cái trái này chính là chanh Quảng Đông ha, một loại chanh ít nước nhưng rất thơm. Cái hương thơm của nó thuộc kiểu ngọt ngọt, nhẹ nhàng, nên khi được giã tay, cái hương thơm nó sẽ bay rất xa. Thậm chí là mình đang đứng quay phim, đeo khẩu trang luôn mà vẫn có thể ngửi được khá rõ ràng. Phần chanh sau khi giã xong thì người ta sẽ cho trà vào với một ít nước đường, rồi tiếp tục lắc thêm vài lần nữa. Sau đó cho thêm đá là mình sẽ có được một ly trà chanh nước hoa cơ bản. Cảm giác đầu tiên phải nói là thơm, rất thơm cái hương tinh dầu từ phần vỏ chanh mà không có bị đắng hay chua. Còn vị thì mình thấy bình thường như những loại trà chanh phổ thông khác đang được bán đại trà ở Sài Gòn hay Hà Nội. Một điểm yếu đặc biệt của món này là mua phải uống liền hoặc ship gần 1-2 cây số thì được, chứ đem đi xa là sẽ bị đắng các bạn nha. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.